Chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của mình. Thì hôm nay mình sẽ tiếp tục hoàn thành lại cái chiếc A380 của mình nhá. Thì hôm nay mình sẽ làm tiếp tục lại phần cánh. Đó, mình sẽ vẽ flat vào đây. Mình sẽ vẽ flat vào hai cánh và giảm thêm đề can sáng ở xung quanh cánh này. Thì đây, trên màn ảnh các bạn đấy là chiếc A380 phần cánh đây, nó có cái phần sáng ở đây rất là đẹp. Thì như nào thì mời các bạn cùng theo dõi nhé. Mình vừa đã cắt xong được 4 cái phôi của 4 động cơ của A380 này rồi. Thì mọi người hay hỏi là những cái miếng thẳng như này thì mình sẽ uốn như nào. Thì trước clip đâu đấy thì khoảng 1 năm đấy, mình đã có clip về uốn động cơ rồi. Thì bây giờ mình sẽ tiến hành uốn 4 cái chiếc động cơ này. Mình đã hoàn thành xong tặng một chiếc động cơ này rồi, rất giống thật các bạn. Bây giờ mình sẽ lấy một cái phần đề can sáng này mình dán trên cái miệng động cơ này. Yeah, boy. Mình vừa bật lửa nó để sẽ mất cái miếng này rồi. Cái động cơ, còn 3 cái động cơ đây mình sẽ hoàn thành nốt. Cuối cùng cũng xong động cơ rồi các bạn ạ. Wait a minute. NANI?